Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ngoài nhân bánh cuốn tôm thịt truyền thống ra, có rất là nhiều nhân ăn kèm với bánh cuốn cũng rất là ngon và hợp. Hôm nay Hana chia sẻ một nhân bánh cuốn mới làm từ thịt gà và giá. Khi cắn vào miếng bánh cuốn, dai dai mềm mềm lớp vỏ bên ngoài, giòn giòn phần giá bên trong, ăn rất là ngon. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên chuẩn bị phân bột, cho vào son 450ml nước, thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Muối giúp cho phần bột mình khi tráng bánh không bị nứt. Đậy nắp lại nấu sôi. Trong thời gian chờ nước sôi, mình sẽ rây bột vào tô. Hôm nay Hana sử dụng 200g bột năng và 100g bột gạo. Vì giá mình rất là giòn, nên khi mình làm bột mềm quá, mình gói, bánh dễ bị rách. Nên Hana sử dụng bột năng nhiều hơn bột gạo, giúp cho phần bánh của mình dai mềm, ăn rất là ngon. 450ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ vào một lần. Mình chỉ đổ vào khoảng 1/2, khuấy cho tới khi phần hỗn hợp bột hơi sệt lại. Tiếp theo, thêm vào 1,5 muỗng canh dầu ăn. Dầu giúp cho phần bột bánh luôn mềm ngon dù để nguội. Khuấy cho tới khi dầu không còn thấy trong bột nữa là được. Sau đó, cho hết phần nước còn lại vào, trộn đều lên. Nước bây giờ cũng đã nấu sôi, tắt bếp. Cho từ từ nước sôi này vào bột, vừa cho vừa khuấy và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân bánh. Trước tiên, cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn đun nóng lên. Khi dầu nóng, cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm thì hạ lửa nhỏ, cho vào nửa muỗng cà phê bột nghệ, trộn đều khoảng 30 giây. Sau 30 giây, cho vào 250g thịt ức gà cắt hạt lựu nhỏ, trộn đều lên. Bột nghệ rất là hợp với thịt gà và giá, đồng thời tăng thêm hương vị và màu sắc cho nhân, vừa ngon vừa đẹp. Bây giờ tăng lên lửa vừa và xào khoảng 1 phút cho thịt thấm đều phần bột nghệ và hành. Sau 1 phút nêm vào nửa muỗng cà phê đường cát, nửa muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê nước tương, trộn đều, đậy nắp lại, nấu khoảng 5 phút cho thịt gà chín hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra, trộn đều lên. Sau khoảng 5 phút, thịt bây giờ đã chín. Mình sẽ trộn đều, nấu ở lửa lớn cho tới khi phần thịt rút hết nước. Thêm vào một ít tiêu xay. Và nguyên liệu cuối cùng không thể thiếu đó là giá. 200g giá sau khi rửa thật sạch và để thật là ráo nước. Cho vào chảo thịt gà, đảo đều. Mình sẽ xào ở lửa lớn khoảng 1 phút. Cô bác, anh chị và các bạn đừng xào lâu, giá mềm, ăn không ngon. Sau 1 phút, cho vào 20g hành lá cắt nhỏ, trộn đều thêm 30 giây nữa thì tắt bếp và để qua một bên. Có bột, có nhân, mình bắt đầu đi đổ bánh. Để đổ bánh, Hana sử dụng chảo chống dính có đường kính khoảng 25cm. Trước tiên, mình sẽ cắt một miếng giấy nến lọt lòng chảo
và một cái khuôn nhỏ có bọc giấy bạc quét dầu ăn chống dính, để một chút mình lấy bánh ra. Để giúp cho chảo được nóng đều thì cho vào 200ml nước, đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi để thêm khoảng 2 phút nữa, sau đó chắc bỏ hết phần nước này. Nhấc chảo lên khỏi bếp, khuấy đều bột lên, cho vào chảo một giọt bột. Để khoảng 1-2 giây nghiêng chảo, nếu bột không rớt xuống là chảo đủ độ nóng, mình có thể bắt đầu đi đổ bánh. Nếu giọt bột rớt xuống là chảo chưa đủ độ nóng, mình cần để thêm vài phút nữa. Dùng khăn giấy lau phần bột thừa, sau đó quét một ít dầu ăn chống dính vào chảo, đặt giấy nến lên, giúp loại bỏ bớt phần dầu trong chảo, đồng thời giấy nến có dầu một chút mình đậy lên mặt bánh, bánh sẽ mềm ngon. Bột này cô bác anh chị và các bạn đừng đổ dày quá, ăn không ngon. Đổ bột vào chảo, đếm 1 tới 3, sau đó trút hết phần bột thừa ra, đậy giấy nến lên. Mặt giấy nến có dầu thì mình đậy lên mặt bột. Bột mỏng nên chỉ cần để 30 giây là bột chín. Sau 30 giây mình sẽ lấy bánh ra ngoài. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Ngoài ra, nếu cô bác anh chị và các bạn nào không có khuôn để lấy bánh ra, mình có thể dùng cái thớt, sau đó đặt giấy nến lên, thoa một ít dầu ăn giúp cho bánh luôn bóng đẹp. Chỉ cần gõ nhẹ chảo xuống thì phần bánh rất là dễ dàng lấy ra. Sau đó mình sẽ đổ cái thứ hai. Đổ xong cái thứ hai mình mới quay lại cho nhân vào cái thứ nhất và gói. Phần bột bánh thì rất là mềm dai và rất là ngon. Nhân bánh thì đậm đà phần thịt gà, giòn giòn của giá, có thêm màu vàng của bột nghệ, trông rất là hấp dẫn. Quét một lớp mỏng dầu ăn hoặc là dầu hành lên mặt bánh giúp bánh luôn mềm ngon. Nước chấm ăn kèm, ngoài nước mắm và nước tương, Hana chia sẻ thêm một món nước sốt rất là ngon và hợp vị, đó là sốt từ bơ đậu phộng. Cho vào chén 30g bơ đậu phộng, thêm vào 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê đường nâu hoặc là đường cát trắng, 1 muỗng cà phê tương ớt, 1 muỗng cà phê nước chanh và 2 muỗng canh nước ấm, khuấy đều lên. Sau đó lọc qua rây giúp cho phần nước sốt này mịn màng hơn. Vị bột nghệ kết hợp với gà, giá rất là hợp với vị mặn ngọt của nước sốt này. Vậy ra chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là cô bác anh chị và các bạn có thêm một món ăn sáng vừa ngon vừa đặc biệt cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn tuần mới vui vẻ và thành công trong mọi việc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.